Nyob Zoo Ramsey County của Sheng Elizabeth Lor. Bé bảo để lúc xưa họ nó bé đã tòn chỉ cái cuốn sổ ha cái nhiều xe cơ. Nếu nó bé thả cho cái nó cả hậu hữu là your mental health. Đó bé từ khoa chức sinh, do bé từ Ramsey County Mental Health Supervisor Peter O'Malley. Thank you, Peter, for being here with us today. Thank you for having me. Dạ nếu nó tôi ba biết sai lưu cho Thomas too. Yeah, thank you so much for cho cái tôi. Yes. So on the baby no, khai mình chỉ sẽ có tụ kinh thì có sẽ hỏi lựa. So thank you so much for being here today. To start, can you tell us a little bit about your role and what you do at Ramsey County? I'd be happy to. Currently, I serve as the Mental Health Supervisor in our Crisis Services Department, and we're located at 402 University Avenue East. Cụ nông sĩ hạt hôm nay của tao tuân hơn ấy thả. Cụ tại sinh nào của giờ tụ supervisor nhớ nó học về mental health department program nhớ the Blossom All University Avenue West. And we provide 24 hours a day, 7 days a week, 365 days a year. We provide support for people experiencing a mental health crisis. Thì bé khó được nó mà bé qua và nó gặp Blossom mong sang nó ý vấn thì một tập bé bắt đầu chỉ nó tuổi sống bé cho họ được gì họ hoàn thành cái ba rồi cho nên một là mua cái nhớ xe cũng sợ họ được nâng. People can choose to either walk into our clinic on the weekdays and on the weekends, or they can call one of our 2 crisis phone lines. Thì là một phần thì là chỉ cái nhớ xe là chỉ tuân tàu họ bé là của tàu lúc sau tàu bé họ được thiết tín nữa họ chỉ linh đó nó là của tôi là những tàu giả. We have a separate crisis line for adults and children. Chỉ bé mua khó ít coi giờ tôi thì cái ba rồi cho lòi mua cái nhớ xe ít coi giờ thì cái ba rồi cho chỉ tôi mua cái gì xong rồi mình nhiều dầu nữa đợi cái nhớ xe. Our main goal is to help people feel safe, calm situations, and connect individuals with the right care and resources to support their mental health and get them through the crisis that they are experiencing. Chỉ bé cho họ phía và bé và bố đó lỡ nằm mà là si ba đó lỡ nằm mà bé thì cái đời cho cái lỡ cho một cái số xuyên chạy nữa họ tôi là bé cu ba gọi là ý là cú sản đó lỡ năng là còn hạt dẻ mình chỉ anh thôi còn đang muốn nó là bé cu trường hay là cho lỡ một đôi cho năng là sẽ cho program ngoài cho giờ ba đó lỡ một cái đến đấy nè. Yeah, thank you again for being here and spending your time to review services with us. So during times of uncertainty and fear in our community right now, what are some things that families or children may be experiencing emotionally? What have you seen? What have people been reporting to you? So thấu một cái anh trai lúc cái cuốn sổ nè, họ biết lúc chơi nè, nên bỏ tiền training thế cho mình nhỏ đã tỏ chỉ cái sao đi giống như It's important to note that both adults and children are experiencing very similar feelings and emotions right now. Some of them could include increased anxiety, fear, and hypervigilance. And to explain hypervigilance, that's when someone is constantly scanning their environment because they feel that they are in danger. Yeah. Chỉ biết cái ba chỉ biết những mua chỉ hai đôi cho lò cho lùa là biết những ba nếu muốn chỉ thông sử chữ sáng trai cho lúc sau và lúc dây lúc rò cũng cuốn sọ là chỉ nhớ họ cho họ là lúc gì năng cũng cuốn sọ xử lý họ vào lớn trên trái bỏ là họ vào lớn nhúa xe là một đồ vào lớn một cái sơ tà ly này chỉ cho nói cho bé và thiệp ba. Children also may be picking up on the stress that their caregivers are experiencing. It's quite difficult to completely hide that from children. Children are very smart and they notice changes in emotions quite easily. Ý con gì là trong giờ li bé tên mình nhỏ là cho tên tuấn sản lúa tên là chỉ là thầu tên này tên gì là sẽ được một kiện sọ xe nhớ xe và mình nhỏ bỏ tên mình nhỏ nhiệt gì nếu mà khỏi kiện chai này giờ chỉ cua đồ mình nhỏ tàu xe mé chỉ cua đồ lớn chai thế cua đồ lớn sáng tàu sẽ kiện nhớ xe giả. And parents might be feeling additional stress in trying to kind of hold it together to be strong for their children. Chỉ với lần gì mà tôi dùng cho mình nhỏ mà lúc sau dùng chân chai đó là dùng chữ dùng sẽ tụt tua để chơi dùng chai dùng sức sắp bù mình bỏ này ạ, còn đấy là bé mong mà bé nhiều lên đó. Other changes could be changes in sleep patterns. That means sleeping too much or too little. Also a decrease or an increase in appetite. Parents may also notice changes in sleep patterns. Children might be getting too little sleep or wanting
a lot more sleep. There may be changes in appetite, eating more or eating a lot less. Chị cho nhiệt sĩ tê mà tê thọ dụ như nhau xuyên đỡ nó chị qua đâu dụ bút chú đó chị nữ hay khâu sát đầu để tụi này tụi xin nữa thâu còn nó mũ nó là nữ cu qua đâu lỡ lúc bắt lứa nó nữ sát tali này vậy sát tali phăng mua có mấy xia nó phải mua từ mấy xia nó chị còn đỡ là hay khâu qua đâu lỡ mà mua phần qua đâu lỡ cá lỏng nó mỏ bỏ nó cho qua đâu lỡ lúc bắt lứa nó được phăng sát một sát lò này vậy chị nó bao hàng đâu lỡ. Children may also appear to be more irritable or are easy to become irritable, and they may be more clingy and really not want to leave their parents. Họ tên mình nhỏ là chị qua đâu chút gió lỡ chỉ bảo đi cha chị là phun bên mua từ qua chia đâu là là gì này à chị còn đời này thấy giàu qua này thầu trong đi đợi chị giờ người ở chủ sĩ trong đi đỡ. So when someone is experiencing a mental health crisis, what might that look like? So crisis in terms of more than just like a mental health symptom. So thấy tôi nên mua tới mình mua cũng chọn nó nè, có mấy cái hoa là mental health crisis nó lưu trong đi chả. It will show up differently depending on the person and their age. It may include intense emotional distress, overwhelming sadness, anxiety, and sometimes anger. Thấy gì năng là sĩ tôi năng tiêu và nữ nhốt xe thao khỏi nhốt xe lỡ là chị cụ qua đâu nữ bây giờ là tròn này giờ con chơi nó chơi mình những tròn theo qua đâu nữ qua trong gì thao khỏi tới mù là cụ họ qua đâu nữ trong gọi đi mua cái tu xe chỉ nữ trò thế ta khỏi tới mù là qua đâu nữ sơ sáng chị nữ cụ sản nông tàu là một đồ tết thọ cụ qua đâu nữ bộ tờ chỉ chẳng là sẽ bé muaแต่phải chả phương chỉ chút thằng này à. People might also have some behavioral changes. They may start to withdraw from friends and family. They may have difficulty keeping up with their day-to-day hygiene. And they may also have just trouble functioning at work day to day. Chị cụ qua đâu lỡ cái khứ nó khứ hậu tức là qua đâu lỡ trong gọi đi lúc bắt thứ nó chỉ chúng có hỏi chính chẳng là rất kiểu ăn họ lỡ lúc bắt thứ phương pháp làm lá thao khỏi tới mù là nữ cụ qua đâu lỡ cái nhỏ mù lò là qua đâu lỡ trong đi rất gió ở nhỏ chỉ tàu dọc chỉ chửi đi mong hái. For children and teens specifically, families might see sudden irritability, their children being emotionally overwhelmed. There may be loss in activities that their children used to really enjoy doing, changes in sleep and appetite, as I said before, and difficulty fully engaging in school and activities. Họ trâu tê mình nhỏ nó chỉ qua đâu chút gió lời nhỏ nhua trâu còn đợi mù là trong đi qua đâu làm bao tờ sai chỉ là phân qua thầu là những không hải chỉ ta lên đợi nó là tê thầu này cũng một phần qua đâu mình nhỏ chỉ khá là nó mỏ chỉ có sự mỏ chỉ là chỉ cả nó thầu đợi mù là lấy những trong đi chợ lầu thía tết là bự là trong cổ chỉ chú ra chỉ qua đâu lợi chỉ tàu đan túi chỉ chút gió đâu lợi hẳn ta còn đợi mù là trong đi lợi tê kể mù kỳ lạ và lấy tờ trong mù đó là tê không hiểu gì tê nữa đồ sáng đầu nó là trong cổ đi lợi chỉ cả mù lợi thế là chỉ xả mù lợi. We allow the person that we are working with to define what their crisis is, and it really affects someone's ability to feel safe, cope, and function. Trong này bé tế hậu lưỡi nó chỉ là bé dân cả hai tiệt khi đó là chỉ hai là khi đó bé hai tiệt vô lý là mua tấm bằng ác lần họ sẽ sơ sáng họ là lúc năng hoàn sản trai nơi họ ác nó còn là một phần nó thả tờ còn rất lo mù sẽ tới giờ trong này nó sẽ bùi ở khi tao rồi là cho cái xã hai tiệt là cho sẽ đâu để tụ phá lợi thế. And thanks for reiterating the importance of how the individual defines their own symptoms and whether or not they would define it as a crisis. So what are some ways that families can support their own mental health and their children's during a stressful or uncertain time? So Jenning yo ba shay yo la tu king he lo cho mi nhỏ li cha thầu lu shi hở nó như nhỏ hiện na hết mo kể cũng so. Well, especially during uncertain times when things feel
very unpredictable, even day by day. The best thing, at least for children, is a very predictable routine, and that really increases a sense of safety. So trying to continue to do the things that the child always does and is used to doing. Limited exposure to stressful conversation and news is really important too. Chứ sang nhà lúc giờ và thằng mình nhua là xin nhua họ có gì năng đúng mà cái nhua là nó chỉ tem nhiều dầu tê nó chỉ ít khó rong và vừa bắt đầu là nó mà bị sai giờ li để sẽ lúc giờ là nhà lúc giờ giống chả bị xử lý để giờ là nên không một cần đó nó chỉ giờ tao hay lúc rong đồ lại thế nên ta kỳ sợ lọt xấu là để có một cần đó có một cái rong thế có sunshine nó này dạ dù hai linh là đồ lại chỉ sau là tới giờ rong linh là chỉ còn là nên không muốn cho nụ nó chỉ là theo bắt đầu còn là họ sao sản trong sao còn nó đau hắn thâu còn đỡ to nó là thầu là họ mua cái chút gió xé chút sơ sân nó là cho rong thầu rong linh đỡ nó là giờ tao thản thở lớn thì giờ tao khi xé rồi là thì giờ có mua chỉ rồi bây giờ mua cái giờ ba tao con này còn là họ so xã thì họ lấy lần theo trong những đời xưa cái bát mua thâu phần đó muốn nó là chỉ số chia là một sai bỏ là chỉ muốn long tới giờ so sự và giờ gì cái nó sẽ rồi lớn vì tiền thâu trong những đời nó chỉ ba là họ người dân gì tấm bằng đô lớn nó chỉ giờ là qua tới giờ rồi trong sẽ thế rồi trong sự. Another great thing that parents can do is by helping their children name the feelings they're experiencing. So a parent could say, "I see that you're worried." And that really validates that child is feeling worried. Cái con gì nó là xử lý trong cái tên mình nhỏ tê cho thầy bảo từ là một cái nhỏ xé theo anh xóa xé lại nó là dù những quan trong hai đó lại từ cũng như bỏ từ có một cái nhỏ xé xóa xé ấy mua ác chi nó là vậy thì còn lại họ xả từ ố họ dù này chỉ tứ bảo theo là tứ hai lũ trong đôi dù nó chỉ dù thạc hết đó lại nữa chỉ tê giờ trong đi nó chỉ dù tứ lần bảo hay từ dù khi xé cả luôn là hay. There are also some simple techniques that parents can do with their children. Movement, just getting up and moving around. Prayer, any specific cultural practices, connections to elders. And my favorite is actually breathing exercises. Hỏi con gì và giờ bắt đầu và tết tu tết kia nó chỉ ý là dù sẽ được chén nụ qua có sẽ được mua ác chịu qua nè qua ok bỏ là sẽ có tới nhận lợi nhiều qua là nè để có là họ mua họ lựa qua nó chỉ có lợi theo lịch trình cho các xã cho họ nên đón đấu đó còn đó muốn nó là giờ chỉ nhau hai tiểu bây giờ đây tôi thổi giờ số vật chữ là sẽ bây tôi thổi tới bao tới giờ có là ba trẻ cho cái nhau xuyên đấy nó là giờ tông đó là thổi ok chỉ ta còn đó muốn nó là cân trả tê tên này khu tê lô là xe tê và cho nó cho qua tê nhà tê chỉ tên hết chân chơi tê là khu tê cho thọ con chất chơi nó là có mà sầu qua ba ngủ ba lo cho ba vô tận này vậy đỡ nó là những ba tàu có dù lúc chị nó họ xóm bom bo cho kỹ nó xuyên từ nón đầu này. And if you would be willing to bear with me, I thought we could practice one together. And it's called 4 square breathing. Giờ thì bé một số hơi là mặt hiện này uo còn đỡ hay thì mà cho này uo bé uo là uo square 4 square breathing. 4 square breathing. So basically, we are going to trace the outline of a square with our finger. Okay. And while we are doing this, we will inhale for 4 seconds. 1, 2, 3, 4. Hold. Exhale for 4 seconds. 1, 2, 3, 4. And then back up. Hold. And then we inhale again. And we just keep working our way around the square. It's the holding of your breath that helps calm your central nervous system. Thì xử lý nên nó có bỏ đi khăn nữa quan đó là chỉ là hồi thì four square breathing là chỉ dùng mỗi dùng đi để cho là bị vô linh là nó nhà chỉ thời dùng mất ti một to chỉ dùng cho mà cho bạn thọ lò cho hậu nó chỉ dùng sau ba lại chỉ thọ ha một đặc cá đồ to nó chỉ dùng ha má mà cho ba một nó chỉ vô linh đấy chỉ vô linh cú linh là off đấy rồi chỉ có dùng lúc chỉ nó ha đi ba. You want me to do it better? No, I love that. That was really great. Can you share again the significance of focusing on your breathing? You shared it. But Sure. Yeah, when we focus on our breathing, it's something that we can control when everything outside of us feels out of control. So by focusing on our breathing, we're focusing on the present, not the past or the future.
And it's a very effective way to ground our emotions and to self-soothe and calm. Gotcha. Thank you. thọ bé là sầu chú bé cái ô ba nữa mà cho ba tới các cắn họ ngủ ba nó đau đỡ nó chỉ ní hay khâu nửa ô đồ bé lúc ba thứ này giờ tao là chưa còn đỡ chỉ lúc ba thứ thì cho chơi họ cái xa cho cái nhon được và thâu là chỉ chửi tao dùng này à chỉ có lọ ô linh đỡ lâu nó chỉ lúc thứ giờ tao là chú chín chẳng đâu còn đỡ ô linh đỡ nó chỉ có ô một linh đỡ nó chỉ ô đồ dùng lúc chế nó cú và chơi nông nghiệp không hại chơi thì nữa khỏi như nhon đỡ đồ dùng thế. And the last thing I'd like to share that people can do during stressful and uncertain times, families and children, is you can call our crisis phone line. It's open. We take calls 24 hours a day, 7 days a week, all year long. Our adult phone number is 651-266-7900, and our children's line is 651-266-7878. Ít có thôi lên đời mũ nó là như thì có họ tị chun theo cái ba ấy cho hú tua đồ bé nó là bé nhưng xài tỏ khi xài tỏ đồ này sẽ được hú tua thế đồ này cho hòa lẩu nó chỉ nên những một phần hú tua đồ bé tụi sẽ tông trâu chi ý ở trâu xà chua sụn sụn đồ hòa cho lùa đó như xí cho nhỏ dấu nó chỉ nên hú đồ trâu chi ý ở trâu xà gì. Thank you for that. So when someone calls the crisis line, can you just walk through what that experience looks like for that individual? Can they call on behalf of someone else? And just, kind of walk us through what that experience is. So, thầu ít tôi nên hỗ trợ nên học crisis line nó nên bao giờ vậy? It's a great question. All of our calls are answered by trained crisis counselors. They've been trained in the field of crisis work. The first step, what they will often do is get some identifying information, how the person's feeling, where they're located, are they feeling safe, and they will listen. These are professional listeners, basically, and their job is to understand what's going on. What is the crisis that the person is experiencing? Lúc giờ thầu này hú tua đồ bé tụ sở tông đỡ là chỉ cho nên ngồi giờ tế này đỡ nó mà lấy cho nên ngồi lỡ một số cái cờ tờ ló để ba đồ sáng đỡ là cho họ lử nó chỉ lợi nông sen này lợi nông này tiểu lý này hú tua cho nên mua sự sang á trí này thả đồ lỡ nó chỉ khỏi ý lợi nông sen này hay đỡ do á trí khó tua nó chỉ tới rồi là cũng khỏi dẫn nông này hay để do lên đỡ có hú tua lỡ nó chỉ có bác hay có lúc bé thế sẽ có nhỏ rồi thậtถ้าเจอตื้อวลิตาชินเนี่ยผมว่าเกิดเชื่อสังหารแต่เนี่ยพอชีเราก็nó chỉ cho luồng nó choเลยcho cái nụ tụi thằng đó chỉ tụi thằng đó té cho luồng từ ta lô nó chỉ mà họ thả tuần gì mua hay tiêu linh họ chúa chuyện gì thế nó chỉ coi mà thả cho tụi thằng đó tao. So it sounds like there's an initial conversation to assess the situation and the needs of that individual. Exactly. Our workers will try to de-escalate, try to bring the crisis down if possible. They will offer emotional support, explore some options perhaps, and they will always offer to come out and do a mobile crisis assessment to wherever that person is. Chỉ là cái con gì nó là thọ này hữu tuần rồi nó chỉ bé cho năng nhớ sát tỏ rồi nó này thả nó chỉ giờ giả tới cú là do nó này thả theo kia rồi này hay tiệt do oli trà do đỡ li trà ta xin đỡวันเดอร์เขาเลยฐานนั้นเนี่ยก็เนี่ยวัวแท้ไหนอ่ะไอ้ก่อนคนเดอร์อย่าดีตั้งเหมือนคนเดอร์เขาเสียเขาถีมินจีตาลินเดอร์นั่นแหละยอดจีนยอดเดียวแล้วปอแต่ก็ตั้งเหมือนเราเป็นตัวสารนั่งตัวหมูตาชินนั่นแหละเลยมุ้ยเปิ้ลนั่งวัวเลยตัวอย่างปากตัวหมูจัวก็เดอร์ขอเชิญก็ย้อนกันนะไอ้ต้นเขาก็ใช้จะตั้งเหมือนเดอร์ต้นเขาก็เดอร์จะตั้งเหมือนเดอร์ก็ตาป้าเราก็ตาชินเดอร์ก็พอดีเที่ยวคนเดอร์หมู When coming out to a client's home, our crisis team will coordinate. They'll phone ahead and let you know when they will be arriving, so as not to increase your fear or anxiety. And they will complete a safety plan so that you feel safe in your home, and then connect you to ongoing care if necessary. Chị sẽ hỏi tao có nào là thản lời thọ lời thản nó có theo lời từ lời sai phần năngตัวป้าก็ไปว่าไปเจlàสิเดี๋ยวเขาเชิญก็ย่อไอ้ตั้งมันสิเดี๋ยวนะจีเลยยังเคลียร์แล้วก็จะเลยยอตัวแท้แต่เดี๋ยวhọ เลี้ยวลู่เดี๋ยวลีจังบ่จังเลยที่ตัวจอหน่อยก็โป๊ะใช่ก็
nhóm để tọp bỏ là sẽ có họ xóm chân chạy này ạ thâu còn đợi mũ nó chỉ lúc trước thôi là tôi cho có tài tôi nó có thảm những gì đợi cho tới mình đợi xíu cho lâu nó chỉ tới rồi là chỉ có ba chỉ nó có từ ô giờ đi nó mà giờ tóm ba đi nó có tới mình nó tất cả lọ nó có thể thì thay tàu dân có tới mình nó thâu còn đợi mũ nó chỉ là cú giờ theo mua và theo nó có hay thì tòn đây nó mù bé cái ba nó chưa ta rồi nó sẽ bé mua ba còn nó ta li mù này vậy giờ thì có sao chỉ bé gì nó là có giờ tôi oli nó huli nó là chỉ giờ tôi hai li nó bé thì bỏ ba con gì. Their main goal is to provide a safe and supportive space, either on the phone or in person, and to help guide you to the next steps. Thì là lúc này học phía cái ba đợt cho li nó chỉ ha đợt cho cóอยู่ดีตมึงอยู่ซ้ำว่าเกี่ยวเชื่อซึ่งเราเชื่อซ้ำว่าเกี่ยวพอชีตอนเราอยู่ตุกขั้งเราอยู่เจนัง So is the service only available for residents that live in Ramsey County? What about the folks that are maybe considering situations in which they don't have insurance that may cover this? Can you just talk more about that? So Those are great questions. Okay, let me see that. And then giờ thấy thu nên chỉ mua insurance là giờ là chỉ nhóc cái hậu Ramsey County, Ramsey County mà đã hot bảo bảo thế. That's a great question. A crisis can go out to anyone that is currently residing in Ramsey County. So even if you have guests in town, we will still go out and make visits, and they can still call as long as they're located currently in Ramsey County. Bé kế và ba này chỉ biết sẵn đời cho tới mình cũng sợ nó chỉ nên chỉ tao xài hay thì có thầu lúc trời có hậu tuổi đó nữa giờ có sự chia năng nhau hồn đem dịch khẩu này nó là giờ có nhau hồn nó tới mình chỉ hồn nó chỉ có hậu tuổi chỉ biết như ba có dạng có giờ mua nhẹ thể theo có hỏi mua đời không mua ba thể theo chỉ mua là bé những cô ba có dạng gọi đi bé những chỉ to thì giờ chủ yếu có mua mà bé thích tua sự chủ yếu có hậu tuổi là chỉ bé những tua sự. I wanted definitely emphasize that people will not be turned away due to cost. We will bill insurance if we are able, but if you are uninsured or underinsured, there is absolutely no bill for crisis services. Chỉ là sợ thôi phải họ tôi ba con là bị xử lý để họ coi họ ít tu quần họ muốn quần đời không mò ba thể cho nông đi này giờ là bây giờ hai đứa có hai thể bây giờ sao cho nông đi nó đâu có luôn là của tụi thể giờ có họ hai tiểu của họ chỉ mua lý nó là bây của ba con đến đó xứ bây giờ chỉ có thể in bị số đó bé còn đời giờ họ bây sao kia đó sẽ đợi hai tiểu tấm mừng giờ bé ba sẽ đợi đợi giờ có mà mua cái ba có thể theo chỉ mua là còn đời này chưa họ tấm mừng nữa họ tấm mừng giờ bé sao có khí xe đó này chỉ bé sừng hù tua có bé họ bắt này đợi cho tôi này cho tấm mừng. Our priority is always the individual's well-being, regardless of the cost. Bé có cái ba chui sang nó giờ ba rồi tụi năng ổn định chi tấm mình đợi chọn có tấm mình chỉ người giờ họ bé giờ tụi ba. Thank you. And I know you talked a little bit about this, but what about the long-term resources and ongoing resources and supports that are available if someone's not maybe experiencing a crisis but is looking for something a little bit more sustainable and long-term for them? So taka de thuning thau crisis lo yelu tuchi ni kho ke pa crisis no na Ramsey County mo ke pa chi dollar banzi dollar. Actually, our crisis phone line is often the first step of people accessing longer-term services. Other services and supports, mental health supports we have in Ramsey County include individual therapy, group therapy, psychiatry or med management, targeted case management for adults and children. And also at our 402 University building, we have adult stabilization and children's crisis stabilization services. Okay. Chỉ biết cái ba nó mà là sẽ ba đợi cho tới mình cũng sợ nó mà sẽ có ý coi như tôi khăn ý lần xưa là bây giờ ba có họ nên họ do ý bơm nâng là bây giờ những mua cái ba ý thôi còn đang mua họ do cho nâng hoặc là do tôi hoàn thiện cho nó ba rồi là tôi khăn đúng là chế lúc thứ xử lý họ cho đặc biệt chút xíu nữa là bây giờ mua cho nó ba rồi sẽ đợi ý thôi còn đang mua
thọ nên tôi chỉ đó bé nữa là nó chỉ bé giờ với kho case cho nó nên tụi khăn hai té bé tổ bán này chỉ này vậy còn tòn đây nó mù như hai té này hai tỷ giờ chỉ bé cho service nó muốn gì nó là bé theo bảo hai té nàyยังtừ theo li cho bé bán này giờ chỉ giờ ta là nó bé theo các bảo chơi mua cho nó bán đồ này anh gì chỉ khó cơ nó là bé cũng mua cho program là who recovery stabilize and recovery này vậy còn nó chỉ bắt chữ có chỉอยู่ป้าตัวอยู่ตุกขังไอ้ก็อยู่เทตัวตัวอยู่รู้นั่งตัวตัวอยู่เดาอยู่ป้าเดาตัวอยู่ตุกขังตัวอยู่ซ้อนชี้จะตั้งมึงเด้อ Okay. So before we wrap up today, what do you want families to know right now during a time of uncertainty and fear? Lu shi hở nọ ổn định với yourself. Có sao có chuyện hình bảo đã chỉ theo các bộ mua ở phía là lu thơ luôn gì? I would like people to know that you are not alone. And there's help available 24 hours a day, 7 days a week, 365 days a year. We are here to help you with your mental health. Cú sạc kia rồi có bảo hay tiệt, do cái nó chỉ có ý lần sinh. Thâu khăn đơn mù sạc kia rồi sẽ được bảo hay tiệt, tới cái rong đi nó, nếu mua cái bá, cho cái bá nó nữa giờ mà bá này số lúc sẽ đừng có bảo số mù tôi nấu từ. Thank you so much, Peter, for coming in and sharing information about mental health crises and the different supports that we have, that you have offered at Ramsey County. And thank you, Thomas, for being here too. So, ở chỗ này làวันนี้ตัวกองกูให้ตัวทำจิตสมัยตัว health service ด้วยเนาะ Thanks for having me. Watch on that.